Thì ở đây là mình không có thao tác chuột nha các bạn, nó đang tự động nó thực hiện đó các bạn. Nó tự mở CapCut lên này, rồi nó tự mở cái bảng export lên, sau đó tự bấm nút export này. Đấy, những cái thao tác này nó tự động, mình không có di chuột nha các bạn. Chào các bạn ha, thì trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng cái tính năng tự động render video trên CapCut ha các bạn. Thì bình thường trên CapCut các bạn ấy, khi mà các bạn làm xong video thì các bạn cần phải thực hiện thủ công những cái bước mà chúng ta export video. Ở đây mình sẽ mở một cái dự án mẫu lên các bạn xem ha. Ví dụ mình có một cái dự án mẫu như thế này. Sau khi mà các bạn làm video xong đi, rồi sau đó các bạn bấm vào nút export này đúng không? Máy mình cấu hình hơi yếu nên các bạn thông cảm ha. Các bạn bấm vào nút export này, sau đó các bạn chọn cái phần resolution này. Đấy, rồi sau đó các bạn thiết lập những cái phần export này, sau đó các bạn bấm nút export. Sau khi đợi nó render xong, các bạn muốn export cái video tiếp theo thì các bạn mở cái project tiếp theo lên. Rồi sau đó các bạn bấm vào nút export, sau đó các bạn tiếp tục đợi. Thì những cái bước mà các bạn đợi như vậy thì nó tốn thời gian, thì trong cái thời gian đó các bạn có thể làm những cái việc khác đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mà chúng ta sử dụng cái tính năng auto render trong cái CapCut Pilot này ha. Rồi để sử dụng được cái tính năng tự động này á, đơn giản thì đầu tiên các bạn cứ chọn những cái video, những cái project mà các bạn muốn render này. Ví dụ như mình chọn 3 project này đi ha. Rồi cái tính năng hay của cái auto render này á, có nghĩa là các bạn có thể thêm hàng đợi, sau đó nó mở CapCut lên, nó tự động nó export video của mình, rồi sau đó nó thực hiện tiếp tục cho những cái project còn lại. Đấy, ngoài cái tính năng export video, nó có thể tạo cái phần caption này, rồi sau đó xuất caption, và các bạn có thể điều chỉnh những cái thông số export trực tiếp trên cái CapCut Pilot luôn ha các bạn. Một cái hay nữa của cái tính năng auto render này là sau khi mà nó export xong ấy, hoàn thành xong hết tất cả những cái dự án thì nó có thể ngủ này, hoặc là các bạn có thể tích vào shutdown là nó tắt máy tính luôn. Thì với cái này thì nó sẽ tiết kiệm điện cho các bạn ha bạn. Rồi tiếp theo là cái phần setting này. Trong cái phần setting này các bạn có thể thiết lập những cái cấu hình để chúng ta xuất video này. Ví dụ như mình chọn đường dẫn này, mình chọn đường dẫn ở một cái thư mục khác đi, mình chọn vào đây đi. Ok, sau đó cái phần resolution này mình có thể để 1080, 2K, 4K, 8K thì tùy bạn. Thì ở đây mình để 720 thôi để cho nó render nhanh một xíu, tại máy mình nó hơi yếu các bạn. Bitrate thì các bạn có thể để là higher hoặc là recommend được. Ở đây mình để flow cho nó nhanh một xíu. Rồi cái phần frame rate cũng vậy ha các bạn. Nói chung là những cái phần cấu hình này nó giống như trong CapCut của mình đấy. Rồi sau đó các bạn xếp lại. Ở phía dưới này là phần CapCut Screen này. Thì trong CapCut Screen này nó chứa những cái màn hình mà máy tính bạn đang sử dụng này. Ví dụ như các bạn sử dụng hai cái màn hình, một cái màn hình chính và một cái màn hình rời, thì nó sẽ xuất hiện hai cái màn hình ở đây. Và nếu mà các bạn muốn quá trình render nó hiển thị cái CapCut nó hiển thị trên cái màn hình nào thì các bạn chọn cái màn hình đó ha. Ở đây các bạn có thể bấm vào tìm này. Ở đây thì mình có một cái màn hình thôi. Rồi sau khi mà các bạn chọn những cái dự án này, các bạn thiết lập những cái phần cấu hình của export này. Rồi sau đó mình chọn cái chế độ là chỉ export thôi ha các bạn. Rồi sau đó các bạn bấm run. Trước khi các bạn bấm run thì các bạn có một số cái chú ý này. Thứ nhất là mình cần phải điều chỉnh cái phần ngôn ngữ nha các bạn. Điều chỉnh cái ngôn ngữ của mình sang tiếng Anh. Đấy, ví dụ như CapCut của mình này, trong cái nút setting này các bạn bấm vào này, bấm setting. Sau đó các bạn bấm vào cái tab là general này. Sau đó các bạn bấm vào phần ngôn ngữ, là các bạn chọn là English này. Rồi xếp lại. Ở cái chú ý thứ hai này là các bạn trên cái phần display của các bạn ấy, ở Windows của các bạn ấy, các bạn nhớ là các bạn điều chỉnh lại cái phần độ scale của màn hình là về 125 nha bạn, từ 100 đến 125. 100 này hoặc là 125. Các bạn không nên chỉnh là dưới 100 hoặc là trên 125 nha. Thì nếu như vậy cái quá trình mà nó nhận diện cái màn hình đó, nó sẽ dễ bị lỗi lắm các bạn. Khuyến nghị là các bạn để 100 hoặc là 125. Cái chú ý thứ ba là cái tài khoản CapCut của bạn là tài khoản Pro các bạn. Các bạn để dùng tài khoản free thì cũng được đấy, nhưng mà đôi khi tài khoản free thì nó hiện lên những cái bảng thông báo để các bạn upgrade thì nó sẽ bị lỗi trong quá trình mà nhận diện. Thì bản chất của cái auto render này thì nó chỉ là đơn giản là nó nhận diện những cái nút trên màn hình rồi sau đó nó bấm vào thôi các bạn. Nên là nếu mà cái quá trình mà nó thực thi có một cái bảng nào đó, thông báo nào đó nó hiện lên thì nó che cái nút đó, hoặc là nó chặn không cho bấm cái nút đó thì nó sẽ bị lỗi. Nên các bạn chú ý cái điểm này. Rồi bây giờ mình sẽ bấm run ha. Rồi ok, mình sẽ chọn là không hiển thị lại cái bảng này nữa nè.
Rồi sau đó mình sẽ bấm I understand, continue này. Rồi nó sẽ tiến hành. Ở đây máy của mình hơi yếu nữa các bạn, nên cái quá trình render nó hơi chậm một xíu. Thì ở đây là mình không có thao tác chuột nha các bạn, nó đang tự động nó thực hiện đó các bạn. Nó tự mở cấp cách lên này. Rồi nó tự mở cái bảng export lên. Sau đó tự bấm nút export này. Đây, những cái thao tác này nó tự động, mình không có di chuột nha các bạn. Đây các bạn thấy không, lúc nãy mình đã cấu hình cái phần ở đây này, cấu hình cái phần ở đây là 720 You do not này. have to change your whole life to become. Rồi sau khi render video thứ nhất xong rồi, nó tiến hành render video thứ hai. Nó mở cấp cách lên. Nó click vào. Đây các bạn chú ý, thì trong quá trình mà nó thực hiện như vậy á, nếu mà có một cái bảng nào đó nó xuất hiện lên, nó che mắt cái nút đó hoặc là nó ngăn chặn cái tool nó bấm cái nút đó thì nó sẽ bị lỗi nha các bạn. Các bạn chú ý cái điểm đó. Đấy, thì vừa rồi nó đã hoàn thành xong 3 cái process rồi đó các bạn. Cơ bản thì các bước nó thực hiện thì cũng tương tự thôi. Ngoài ra thì các bạn có thể thực hiện chọn cái tính năng là nếu mà các bạn muốn tách sắp ấy, các bạn xuất phụ đề ấy, thì các bạn có thể chọn là tính năng là tạo và xuất phụ đề, hoặc là cơ bản là các bạn có thể chọn tính năng là xuất phụ đề thôi ha. Thì mình thử một cái tính năng này thôi. Xuất phụ đề này. Các bạn thấy không? Thì sau khi mà nó xuất phụ đề xong thì nó sẽ tự động đóng cái ứng dụng lại. Đấy, sau đó tiếp tục cái project tiếp theo. Rồi vừa rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng cái tính năng auto render rồi ha. Với cái tính năng này các bạn tối các bạn có thể đi ngủ rồi các bạn bật cái chế độ là export này lên này, hoặc là chế độ tạo cấp xanh này lên này, rồi sau đó các bạn đi ngủ, sáng rồi các bạn nhận kết quả ha. Nên nó tiết kiệm cái thời gian các bạn không cần ngồi để canh máy đâu các bạn. Rồi chào các bạn, nếu mà các bạn thấy video này hữu ích ấy, hãy cho một nút like cũng như là đăng ký kênh. Còn nếu các bạn có nhu cầu sử dụng cái ứng dụng ấy thì các bạn có thể truy cập vào capcutpilot.com này. Sau đó các bạn bấm vào nút tải xuống này, rồi sau đó tải xuống ứng dụng và dùng thử miễn phí 5 ngày các bạn.